Tiếp tục liên quan đến xung đột ở Đông Âu, việc Nga không ngừng sản xuất và đưa máy bay không người lái ra chiến trường, bất chấp các lệnh cấm vận từ phương Tây. Một số các cuộc điều tra cho rằng lý do là họ mua được linh kiện từ các nguồn cung bí mật và cả từ chợ đen. Trong một động thái ngoại giao mới đây, Nga phản đối ứng cử viên do Mỹ đề xuất để trở thành đại sứ mới ở Moscow. Một điểm nóng khác tại Tây Nam Á, đụng độ vũ trang tiếp tục diễn ra ở biên giới Pakistan-Afghanistan. Những thông tin đáng chú ý khác trên toàn cầu. Mỹ sẽ viện trợ hơn 160 triệu đô la Mỹ giúp các nước châu Phi tổ chức bầu cử. IAEA nói bằng mọi cách giải quyết vấn đề hạt nhân Triều Tiên. Trung Quốc siết chặt kiểm soát các bình luận trên mạng. Trẻ em Đức nhập viện nhiều vì khí hậu lạnh. Tất cả sẽ có trong chương trình thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Hàng trăm máy bay không người lái của Nga liên tục được sản xuất và tung ra chiến trường Ukraine, có thể nhờ một chuỗi cung ứng linh hoạt, thậm chí từ chợ đen. Chuỗi cung ứng linh kiện này đi qua một khu chợ ở Hồng Kông và thậm chí đi qua cả bang Florida của Mỹ. UAV đại bàng biển Orlan 10 của Mỹ là vũ khí rất lợi hại bởi sử dụng công nghệ không quá hiện đại và chi phí sản xuất thấp. Những UAV giống Orlan 10 thường xuyên được Nga xuất xưởng, cộng với khoảng 20.000 quả đạn pháo Nga sử dụng mỗi ngày. Theo một số chỉ huy Ukraine, mỗi ngày có thể họ mất tới 100 binh sĩ vì các vũ khí trên. Một cuộc tìm hiểu của Reuters, iStories và một tổ chức tư vấn quốc phòng của Anh đã phát hiện nhiều nguồn cung linh kiện khác nhau, tất cả kết thúc tại Trung tâm Công nghệ đặc biệt ở thành phố Saint Petersburg, nơi sản xuất loại UAV giống với Orlan 10. Cuộc tìm hiểu còn cho thấy có cả một lộ trình những công nghệ của Mỹ được gửi tới nhà sản xuất UAV ở Nga. Các công nghệ này chủ yếu là đời cũ, nhưng vẫn rất có hiệu quả trên chiến trường. Trung tâm Công nghệ đặc biệt từng sản xuất nhiều thiết bị giám sát cho chính phủ Nga và hiện tập trung vào máy bay không người lái cho quân đội, lần đầu tiên bị Mỹ trừng phạt sau khi Tổng thống Barack Obama cho biết trung tâm này đã làm việc với tình báo quân đội Nga để cố gắng gây ảnh hưởng đến bầu cử Mỹ năm 2016. Các biện pháp trừng phạt có hiệu lực vào năm 2017, cấm bất kỳ công dân hoặc cư dân Hoa Kỳ cũng như công ty Hoa Kỳ cung cấp bất kỳ nguyên vật liệu gì cho trung tâm này. Vào tháng 3 năm nay, chính phủ Mỹ đã thắt chặt các hạn chế đó bằng cách ngăn tất cả các hoạt động mua bán sản phẩm của Mỹ cho quân đội Nga, nhất là các mặt hàng công nghệ cao như vi mạch, thiết bị liên lạc và điều hướng. Tuy nhiên, các UAV Orlan vẫn tiếp tục được sản xuất. Trung tâm Công nghệ đặc biệt không trả lời yêu cầu bình luận của báo chí, nhưng một nhà khoa học giấu tên cho biết họ đang có nhu cầu rất lớn để sản xuất máy bay không người lái. Cũng theo cuộc điều tra, trong số các nhà cung cấp linh kiện quan trọng cho cơ sở sản xuất máy bay không người lái của Nga, có một tổ chức ở Hồng Kông là công ty Asia Pacific Links. Theo hồ sơ tài chính và hải quan Nga, công ty này đã cung cấp linh kiện trị giá hàng triệu đô la Mỹ. Nhiều linh kiện là các vi mạch từ các nhà sản xuất Hoa Kỳ, tất cả đều không được gửi trực tiếp mà phân tán bằng nhiều hình thức gián tiếp khác nhau. Hồ sơ hải quan còn cho thấy nhiều linh kiện điện tử được xuất khẩu từ châu Á Thái Bình Dương sang Nga chủ yếu được giao cho một nhà nhập khẩu ở Saint Petersburg có quan hệ chặt chẽ với trung tâm công nghệ đặc biệt. Đó là công ty nhập khẩu SMT iLogic, dùng chung địa chỉ với nhà sản xuất máy bay không người lái này. Chủ sở hữu của Asia Pacific Links là ông Anton Trofimov, một người Nga xa xứ, tốt nghiệp đại học ở Trung Quốc và có nhiều hoạt động kinh doanh ở Trung Quốc. Bộ Ngoại giao Nga mới đây đặt câu hỏi về sự phù hợp của người phụ nữ được Tổng thống Joe Biden đề cử làm đại sứ tiếp theo tại Moscow. Đó là nhà ngoại giao Lynn Chasey, ủng hộ đường lối cứng rắn. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết, những nhận xét của bà Chasey trên các phương tiện truyền thông và trước Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Hoa Kỳ cho thấy bà ủng hộ các biện pháp trừng phạt khắt khe hơn với Nga, xem đó là con đường cải thiện quan hệ song phương. Bà Chasey cũng ủng hộ tiếp xúc với phe đối lập và các nhóm xã hội dân sự. Phát ngôn viên Zakharova nói tiếp, cô ấy nhất định phải đến đây làm việc sao? Chúng tôi e ngại với những nhà ngoại giao có quan điểm diều hâu. Đại sứ nên là người sẵn sàng làm việc để cải thiện quan hệ và khắc phục những điểm còn tồn đọng dựa trên quan điểm tích cực và nhiệt thành. Theo các chuyên gia, dù phản đối, nhưng Nga rất khó để từ chối bà Lynn Chasey làm đại sứ. Bà Chasey hiện đảm nhiệm vị trí đại sứ Mỹ tại Armenia từ năm 2019. Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden hôm 15 tháng 12 tuyên bố Washington sẽ ủng hộ Liên minh châu Phi gia nhập G20 với tư cách là thành viên thường trực, một phần trong nỗ lực của Mỹ nhằm củng cố mối quan hệ với một khu vực được xem là ưu tiên thấp về ngoại giao trong những năm gần đây. Ông Biden phát biểu như trên tại Hội nghị Thượng đỉnh Hoa Kỳ-Châu Phi
đồng thời cho biết Hoa Kỳ đang tìm cách tăng cường hợp tác trong mọi lĩnh vực với châu Phi. Nam Phi hiện là thành viên G20 duy nhất đến từ lục địa đen. Liên minh châu Phi được tạo thành từ 55 quốc gia thành viên. Các nhà lãnh đạo châu Phi từ 49 quốc gia và Liên minh châu Phi đã tập trung vào tuần này tại Washington để tham dự hội nghị thượng đỉnh kéo dài 3 ngày, với trọng tâm là chống biến đổi khí hậu, an ninh lương thực, khôi phục kinh tế, phòng chống dịch bệnh và một số vấn đề khác. Theo các chuyên gia, nhận xét của Tổng thống Biden nhằm mục đích tăng cường vị thế của Hoa Kỳ như một đối tác đáng tin cậy của các nước châu Phi, trong bối cảnh Trung Quốc đang gia tăng ảnh hưởng mạnh mẽ bằng cách cho vay để phát triển nhiều dự án cơ sở hạ tầng. Hoa Kỳ thường xuyên cho rằng việc cho vay này thực ra là bẫy nợ và mang đến rủi ro rất cao. Thương mại giữa châu Phi và Trung Quốc hiện nhiều gấp 4 lần giữa châu Phi và Hoa Kỳ. Các doanh nghiệp Trung Quốc và công nhân Trung Quốc hiện diện ở lục địa đen cũng đông đảo hơn. Thêm Liên minh châu Phi và G20 được cho sẽ giúp Hoa Kỳ có tiếng nói hơn trong các vấn đề của châu Phi. G20 đã thiết lập một khuôn khổ chung giúp các nước nghèo mắc nợ cơ cấu lại nợ của mình. Phần lớn là nợ Trung Quốc. Có ghế trong bàn đàm phán ở G20 giúp một số quốc gia châu Phi, nhiều nước trong số đó hiện không đủ điều kiện để được xử lý nợ theo kế hoạch của G20, có thể thúc đẩy đàm phán vì lợi ích của họ. Gia nhập G20 cũng mang lại cho châu Phi tiếng nói lớn hơn về các vấn đề quan trọng như ứng phó đại dịch COVID-19 và chống biến đổi khí hậu, trong bối cảnh sự thất vọng ngày càng gia tăng rằng các nước giàu không chịu trách nhiệm đầy đủ về việc sử dụng nhiên liệu hóa thạch tràn lan trong nhiều năm, góp phần vào sự nóng lên toàn cầu. Ông Mark Sobel, cựu quan chức IMF hiện đang tư vấn chính sách cho một số quốc gia châu Phi, đã hoan nghênh động thái của Mỹ. Ông nói, điều này giúp nâng cao sự chú ý của thế giới và châu Phi và nhận ra những cơ hội mà lục địa này mang lại, cũng như những thách thức bao gồm thúc đẩy tăng trưởng, giải quyết nghèo đói và nợ nần. Ông Biden hôm 15 tháng 12 cũng nói mình rất háo hức đến thăm châu Phi. Chính quyền Tổng thống Biden đã bị một số người chỉ trích là thiếu quan tâm đến châu Phi khi Trung Quốc đang cắm rễ sâu hơn vào chính trị và kinh tế ở lục địa này. Đây là hội nghị thượng đỉnh với châu Phi đầu tiên dưới thời ông Biden, kể từ hội nghị năm 2014 dưới thời cựu Tổng thống Barack Obama. Chính quyền Biden cam kết viện trợ châu Phi 55 tỷ đô la Mỹ dành cho nhu cầu an ninh lương thực, chống biến đổi khí hậu, xóa đói giảm nghèo và một số vấn đề khác trong những năm tới. Hoa Kỳ hôm 15 tháng 12 cũng cho biết họ sẽ cung cấp hơn 165 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ vào các cuộc bầu cử ở châu Phi vào năm 2023. Tổng thống Biden ngày 14 tháng 12 đã gặp lãnh đạo Cộng hòa Dân chủ Congo, Gabon, Liberia, Madagascar, Nigeria và Sierra Leone để thảo luận về các cuộc bầu cử ở những quốc gia này vào năm tới. Nhà Trắng cho biết các lãnh đạo đã gặp nhau bên lề hội nghị thượng đỉnh, thảo luận về những thách thức của việc tổ chức bầu cử, làm sao để tự do, công bằng và minh bạch. Các quan chức Pakistan vừa cho biết đụng độ lại nổ ra giữa lực lượng biên phòng của họ và Afghanistan gần cửa khẩu quan trọng Chaman Spin Bodak vào ngày 15 tháng 12, khiến một người thiệt mạng và hơn chục người bị thương. Trước đó, các cuộc pháo kích và xả súng xuyên biên giới đã làm thiệt mạng 8 thường dân Pakistan và một binh sĩ Afghanistan vào hôm 11 tháng 12 ở khu vực nối tỉnh Balochistan, phía tây nam Pakistan, với tỉnh Kandahar, phía nam Afghanistan. Ông Zahid Salim, một quan chức tỉnh Balochistan, nói với báo chí rằng giao tranh hôm 15 tháng 12 bắt đầu khi các lực lượng Pakistan sửa chữa một hàng rào biên giới bị hư hại. Cả hai bên đổ lỗi cho nhau khơi mào các cuộc đụng độ. Bộ Quốc phòng Afghanistan do chính quyền Taliban điều hành cho biết trong một bài đăng trên Twitter rằng lực lượng Pakistan đã nổ súng trước, đồng thời kêu gọi giải quyết vấn đề thông qua đàm phán. Afghanistan và Pakistan có tranh chấp lãnh thổ ở biên giới trong nhiều thập kỷ. Cửa khẩu Chaman đã bị đóng cửa vài ngày sau các cuộc đụng độ tương tự vào tháng trước. Chaman Spin Bodak là cửa khẩu lớn thứ hai giữa hai nước và là tuyến đường thương mại quan trọng để hàng hóa nhập vào cũng như ra khỏi Afghanistan. Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA, ông Rafael Grossi, hôm thứ Năm ngày 15 tháng 12 cho biết họ sẽ nỗ lực hết sức để ngăn chặn chương trình hạt nhân của Triều Tiên và duy trì xu hướng không phổ biến thêm vũ khí hạt nhân trên thế giới. Ông Grossi, người đang có chuyến thăm Seoul, gặp Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol, hai bên đã trao đổi về các hành động khiêu khích của Triều Tiên bằng tên lửa, cũng như nguy cơ Bình Nhưỡng sắp thử hạt nhân. Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cho biết, ông Grossi chia sẻ mối quan ngại của cộng đồng quốc tế về vấn đề hạt nhân của Triều Tiên. Triều Tiên được cho là đã hoàn tất công tác chuẩn bị cho vụ thử hạt nhân đầu tiên kể từ năm 2017. IAEA đã không tiếp cận được với Triều Tiên kể từ khi nước này trục xuất các thanh sát viên quốc tế vào năm 2009. Chuyến thăm của ông Grossi được cho là nhằm tìm hiểu kỹ hơn về chương trình hạt nhân của Triều Tiên, không khí đối đầu căng thẳng ở bán đảo, cũng như hậu quả tai hại nếu Bình Nhưỡng quyết thử hạt nhân. Theo các chuyên gia,
IAEA rất khó để giải quyết chương trình hạt nhân của Triều Tiên. Điều này đòi hỏi sự tham dự quyết liệt của nhiều bên, đặc biệt là Trung Quốc, nhưng quan trọng nhất vẫn là ý chí và mong muốn của Triều Tiên. Truyền thông Trung Quốc đưa tin nước này ngày 15 tháng 12 bắt đầu áp dụng các quy tắc mới nhằm quản lý bình luận trên mạng với lý do bảo vệ an ninh quốc gia. Nền kinh tế số 2 thế giới là quê hương của nhiều công ty công nghệ và có một nền tảng thương mại kỹ thuật số năng động. Tuy nhiên, các việc kiểm soát hết sức gắt gao. Các nhà cung cấp dịch vụ lớn từ bên ngoài đều không được phép hoạt động, ví dụ như Google, Facebook, YouTube hay Twitter. Trung Quốc chỉ chấp nhận các công ty truyền thông nội địa và phải có bộ phận đông đảo kiểm tra, xóa những bình luận nhạy cảm về chính trị. Tuy nhiên, nhiều bình luận chỉ trích chính quyền vẫn tồn tại. Theo quy định mới, những người đưa ra các bình luận không phù hợp sẽ bị liệt kê vào danh sách đen và có thể bị cấm bình luận, dẫu họ có tạo tài khoản khác. Tất cả người dùng muốn có tài khoản trên mạng xã hội phải dùng tên thật và số căn cước công dân chính xác. Phản ứng trước động thái này của Cơ quan Quản lý Internet Quốc gia trên Weibo, mạng xã hội nội địa lớn nhất của Trung Quốc, nhiều ý kiến khác nhau đã được đưa ra, phản đối có, ủng hộ có và không quan tâm cũng có. Một người dùng Weibo 25 tuổi ở Chiết Giang chia sẻ, chính quyền cũng nên lắng nghe các tiếng nói khác biệt từ người dân. Đâu phải lúc nào mọi thứ cũng êm xuôi, tốt đẹp. Lắng nghe ý kiến khác biệt là cách tốt nhất để chúng ta cùng nhau tiến bộ. Một người dùng khác nói, tôi ủng hộ quy định này. Những bình luận không xuất phát từ mục đích tích cực như hạ thấp và xúc phạm người khác, cổ suý cho những trào lưu văn hóa nhảm nhí, gây ra các tranh cãi vô ích làm biến dạng nền văn hóa truyền thống nên bị xóa bỏ khỏi không gian mạng. Trước đây Trung Quốc cũng đưa ra lệnh cấm tất cả những hình ảnh và video về các nam nghệ sĩ nhưng trang điểm và có hành động giống phái nữ sẽ bị loại bỏ khỏi các kênh truyền hình và truyền thông xã hội. Những nam nghệ sĩ này nếu tái phạm sẽ bị loại khỏi ngành giải trí. Một số lệnh cấm khác cũng nhận được nhiều sự ủng hộ là cấm các nghệ sĩ lên mạng khoe tiền, khoe tài sản hoặc chia sẻ những thông tin gây hoang mang, không mang lại lợi ích cho cộng đồng. Khi cô Deborah Jean đưa con trai Andreas đến bệnh viện ở thủ đô Berlin vì một chứng hô hấp, cô đã bị sốc. Lý do là không còn chỗ trống. Các nhân viên y tế phải gọi điện đến các bệnh viện khác ở xung quanh để tìm giường cho cậu bé 13 ngày tuổi. Cuối cùng các nhân viên y tế đành để cậu bé và mẹ ngủ tạm ở khoa tai nạn giao thông và cấp cứu. Em bé này đang chiến đấu với bệnh viêm tiểu phế quản. Đây là một trong những căn bệnh trẻ em Đức hay mắc vào mùa đông lạnh giá. Tình hình tồi tệ hơn vào năm 2022 khi số lượng trẻ sơ sinh bị viêm tiểu phế quản tăng cao. Không những vậy, do ảnh hưởng của Covid-19, số lượng bác sĩ y tá ở nhiều bệnh viện đã giảm mạnh. Bác sĩ Patrick Smith, trưởng khoa nhi của bệnh viện Saint Joseph ở Berlin, nơi cậu bé đang điều trị, nói với báo chí, chúng tôi như đang ngụp lặn dưới nước vì nhiều bệnh nhân trong khi số lượng y tá rất hạn chế. Do vậy, chúng tôi phải linh động, các bệnh viện sẽ liên lạc với nhau nếu ở đâu đó xuất hiện chỗ trống. Trong trường hợp của Andreas, các bác sĩ cho thấy không có chỗ cho bệnh nhân mới và phải gọi đến các bệnh viện khác. Nhiều trẻ em bị bệnh thậm chí được vận chuyển bằng trực thăng đến các vùng xa hơn, chẳng hạn như bang Mecklenburg ở phía đông bắc và bang ven biển Lower Saxony. Theo số liệu từ Viện Y tế Robert Koch, 9,5 trong tổng số 84 triệu người Đức vào tuần trước đã bị ảnh hưởng bởi một số bệnh về đường hô hấp trong mùa đông. Người bị bệnh trải dài trên nhiều lứa tuổi, con số này cao hơn nhiều so với cùng kỳ năm 2021 và cao hơn so với đỉnh điểm của dịch cúm thông thường vào năm 2017-2018. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.